Làm gì? Để mình đi rửa. Không. Để mình cắt. Mình múc qua nha. Ai được cái đấy đó? Kiểm thị gì? What is it? Is it candy? Is it candy? Candy. Candy như vậy hả? Bên đâu bên tới đây mẹ, tới đây mẹ. Tới bên này ra. Mẹ ra nhé.
mua một cái gà nhỏ. Good luck. Đây là mẹ Nghe. Bé Nga. Every night, pretend I'm fine. Oh, but deep down I know that when I wake, you're far away, and I am still all alone. Oh, I am still all alone. Yeah, I am still all alone.